tão João aqui. Daí? Daí? É, daí? Swear to God, when I come home, I'm gonna hold you so close. I swear to God, when I come home, I'll never let go. Like a river I flow into the ocean I know. You pull me close, guiding me home. And only you to know that we're falling so fast. We're falling like the stars, falling in love. And I'm not scared to say those words. With you I'm safe. We're falling like the stars, we're falling in love. I swear to God, I can see four kids in no sleep. We'll have one on each knee, you and me. And when they've grown up, you're still the girl in the club. When I held your hair up, 'cause you had too much. God, every day He won't take you away. 'Cause without you, babe, I lose my way. Thì hôm nay tôi được sự ủy nhiệm của gia đình nhà trai, xin được lời đầu tiên thì xin gửi đến bà con cô bác, anh chị xui phía nhà gái, gia đình nhà gái lời chúc sức khỏe và rất hân hạnh được đón tiếp gia đình nhà gái
chúng ta một lần nữa là tại lễ tân hôn ngày hôm nay. Xin chúc mọi người có một buổi lễ, tham gia buổi lễ với chúng tôi một cách thân mật. Xin cảm ơn. Trăm năm hạnh phúc nha, sống vạn mạc vạn cờ xanh mà trời đầy đấy nhé, đầy đấy, xanh mà đầy đấy. Mừng quá. Wow.
muốn cảm ơn các cô bác, cô chú hai bên đã không ngại qua ngày đường xa. Khóc, mừng mà khóc, mừng mà khóc. Hỏi nè. Thôi được rồi, được rồi. Thôi được rồi, tới đây thì mọi người tha lỗi cho con. Để cho con let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do say. Girl, I know you a little too tame. I'll be shooting that shot like 2K. Girl, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh. I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh. I know. Put a little gold in the teeth and it fit good, so I took the doors out the deep. Okay, I see a brother holding your seat, no beef, but I'm trying to get the noise released. Don't take my talking to your own. I can keep it chill like this. Rất là hân hạnh được làm tổng đạo diễn của chương trình đám cưới hạnh phúc của Cu Tí và Mở Thảo. Chúc hai em không thích Cu Tí cơ. Hôm nay là một ngày đặc biệt đánh dấu từ Cu Tí chuyển thành Cu. Chúc mừng hai em. Hai em đã tìm thấy báu vật đời mình. Chị hai không biết nói gì hơn ngoài Trúc Thảo và Tí, aka Khánh Hà, một trăm năm hạnh phúc và sống bên nhau trọn đời, yêu thương nhau thật lâu và có thật nhiều em bé. Xin chào mọi người. Chào mọi người, chào mừng mọi người đến với tiệc cưới của anh Hà và chị Thảo của tôi. Sau đây đám cưới của chị tôi chúc chị tôi trăm năm hạnh phúc, gì khởi nghiệp thành công, sớm sinh quý tử và tôi có cháu vòng. Em chúc hai anh chị trăm năm hạnh phúc, thuận bồng xuôi gió, gì cũng thuận lợi trơn á, sớm sinh quý tử nha, hai bạn trai hai gái gì cũng được, cái nào cũng quý hết rồi, vui.
Get it right, so hold on tight.